Vào ngày 12 tháng 11 năm 2001, chuyến bay 587 của American Airlines có hành trình bay từ sân bay quốc tế John F. Kennedy, New York đến sân bay quốc tế Las Americas, thủ đô nước Cộng hòa Dominica. Chuyến bay gồm có 251 hành khách và 9 thành viên phi hành đoàn. Cơ trưởng của chuyến bay là ông Edward State, 42 tuổi. Cơ phó là ông Stan Molin, 34 tuổi, là người điều khiển chuyến bay. Chiếc máy bay này là một chiếc Airbus A300B4605R với số đăng ký N14053, được giao cho American Airlines vào năm 1988. Vào lúc 9 giờ 06 phút sáng, chuyến bay 587 được phép taxi ra đường băng 31L và theo sau một chiếc Boeing 747 của Japan Airlines. Chín giờ 11 phút 08 giây, Boeing 747 của Japan Airlines được phép cất cánh rời đường băng 31L. Chín giờ 11 phút 36 giây, ATC cảnh báo với phi hành đoàn của chuyến bay 587 rằng sẽ có nhiễu động mạnh khi bay sau 747 của CAL và phi hành đoàn nên chú ý điều đó. 1 phút 40 giây sau khi 747 của CAL cất cánh, chuyến bay 587 của American Airlines cũng được phép cất cánh theo sau. Cơ phó Molin cho máy bay leo lên độ cao 500 feet và rẽ trái theo hướng 220 độ theo hướng dẫn của ATC. Chín giờ 15 phút, cơ trưởng State thông báo với ATC rằng máy bay đang ở độ cao 1.300 feet và đang leo lên độ cao 5.000 feet. Lúc này, máy bay nhận được một đợt nhiễu loạn đầu tiên. Cơ trưởng hỏi cơ phó rằng, chúng ta đang có một đợt nhiễu loạn nhỏ phải không? Cơ phó sau đó trả lời, mọi thứ đang trong tầm kiểm soát của tôi. Chín giờ 15 phút 36 giây, ATC hướng dẫn phi hành đoàn leo lên độ cao 13.000 feet. Máy bay lúc này nhận được một đợt nhiễu động thứ hai. Chín giờ 15 phút 52 giây, để đối phó với đợt nhiễu động mới này, cơ phó đã liên tục di chuyển bánh lái đuôi từ phải sang trái và ngược lại. Do việc lạm dụng quá mức về việc sử dụng bánh lái đuôi, cộng với tốc độ cao trong dòng nhiễu động, điều này đã khiến cho bánh lái đuôi vượt khả năng chịu đựng của thiết kế. Và chỉ vài giây sau, bánh lái đuôi bị gãy và đứt lìa khỏi máy bay. Máy bay mất hoàn toàn thăng bằng và xoay vòng lao xuống với tốc độ cao. Hai động cơ sau đó cũng bị tách rời khỏi máy bay. Chín giờ 16 phút, máy bay rơi xuống một khu đông dân cư ở cảng Bell Queen, New York. Tất cả 260 người có trên máy bay cùng với 5 người dưới mặt đất và một chú chó đã thiệt mạng. Vụ tai nạn xảy ra chỉ một ngày và 2 tháng sau khi vụ khủng bố 11 tháng 9 xảy ra tại Trung tâm Thương mại Thế giới ở Manhattan, New York.
Vì lý do đó nên một số tòa nhà lớn bao gồm trụ sở của Liên Hợp Quốc đã được sơ tán. Có nhiều tin đồn cho rằng máy bay đã bị khủng bố với một quả bom được đặt trên máy bay, nhưng sau đó thông tin này đã được bác bỏ. Trong 3 tháng tiếp theo sau vụ tai nạn, NTSB đã thực hiện 349 cuộc phỏng vấn và thu thập tái tạo lại các mảnh vỡ của máy bay. Sau quá trình điều tra và phân tích hộp đen, NTSB đã công bố rằng máy bay rơi là do nhiều nguyên nhân, trong đó có nguyên nhân trực tiếp và gián tiếp. Nguyên nhân trực tiếp là do lỗi của cơ phó Molin. Ông đã liên tục di chuyển bánh lái đuôi trong khi có nhiễu động xảy ra. Điều này làm gia tăng trọng tải lên gấp đôi so với thiết kế. Đáng lẽ ra, ông không cần phải sử dụng bánh lái đuôi quá mức như vậy, vì máy bay sẽ tự cân bằng sau nhiễu loạn. Nguyên nhân gián tiếp là do lỗi của công tác đào tạo phi công và thiết kế máy bay Airbus A300-600. American Airlines đã dạy phi công cách sử dụng bánh lái một cách sai lầm để phục hồi nhiễu loạn, dẫn đến việc cơ phó đã phản ứng sai với hệ thống bánh lái. Về việc thiết kế hệ thống bánh lái của Airbus A300-600 được cho là quá nhạy, phi công chỉ cần chạm một lực nhẹ vào bàn đạp cũng khiến bánh lái di chuyển quá mức. Trong khi đối với các máy bay khác, phi công phải sử dụng một lực mạnh mới di chuyển được bánh lái. Đây là một lỗ hổng thiết kế của Airbus A300-600. Đây cũng là sự cố hàng không chết người thứ hai liên quan đến máy bay Airbus A300 và là tai nạn hàng không chết người thứ hai trong lịch sử Hoa Kỳ, chỉ sau chuyến bay American Airlines 191 năm 1979. Vụ tai nạn này sau đó đã bị lu mờ vì sự kiện 11 tháng 9 quá lớn. Một đài tưởng niệm đã được xây dựng ở Rockaway Park, cộng đồng tiếp giáp với cảng Bell ở phía đông, để tưởng nhớ 265 nạn nhân của vụ tai nạn. Nó nằm bên cạnh bãi biển Rockaway và lối đi bộ lát gỗ ở cuối phía nam phố 116 của bãi biển, một con phố thương mại lớn trong khu vực.